Xin chào anh em, thưa anh em, đây là máy kéo John Deere 5065E do showroom đại lý cánh đồng vàng John Deere cung cấp đến cho anh em ở khu vực miền Bắc từ Hà Tĩnh cho đến Hà Giang. Và thưa anh em, nếu anh em nào quan tâm đến những chiếc máy John Deere như thế này thì hãy gọi đến số điện thoại 0343 528 789 hoặc truy cập website đồivàng.vn. Và thưa anh em, video này mình sẽ nói cho anh em tất cả các cái chi tiết của cái máy này để cho anh em hiểu biết thêm và biết rõ được các cái thông số kỹ thuật của máy. Và thưa anh em, đầu tiên nói về khái quát thì Mạnh sẽ nói cho anh em 5 phần của một chiếc máy. Thứ nhất là phần khung gầm và cái kết cấu cơ khí để tạo nên cái hình dáng kích thước của một chiếc máy tổng thể. Thứ hai đó là phần động cơ, nó là trái tim của chiếc máy. Thứ ba là hệ thống thủy lực, là sức khỏe của cái máy, nâng lên nâng xuống như thế nào, lái nó nhẹ nhàng hoặc là nó nặng như thế nào, và các cái tính năng cày kéo, rồi các cái thủy lực chờ, cổng thủy lực chờ nó bao nhiêu cổng, và cái bơm thủy lực nó có cái lưu lượng bao nhiêu. Thứ tư đó là hệ thống hộp số di chuyển, tốc độ di chuyển tiến lùi, nó được kết cấu các cái hộp số như thế nào, bánh răng, rồi trục cầu trước, trục cầu sau ra làm sao. Và thưa anh em, đến phần cuối cùng đó là phần điện, nó được điều khiển như thế nào, thì nó quy rồi các kiểu của nó. Và đầu tiên thưa anh em, về hệ thống khung gầm cơ khí thì việc đầu tiên chúng ta quan tâm đến kích thước lốp. Đây ạ, lốp thì có các cái đối trọng này, và kích thước lốp sau là 16.9 trừ 30. Thưa anh em, lốp sau 16.9 trừ 30. Và có kích thước của lốp trước và khung cầu trước thì nó cũng, anh em thấy khung cầu trước đây là hộp số bánh răng hành tinh cầu trước. Cái hộp số này thì rất là khỏe thưa anh em. Và kích thước của lốp trước ấy là nó là 11.2 trừ 24 thưa anh em. Đây ạ, 11.2 trừ 24. Và một cái nữa anh em rất là quan tâm, đó là cái độ bề dài giữa tâm của lốp trước đến tâm của lốp sau. Anh em sẽ từ tâm lốp trước đến tâm lốp sau, đó gọi là bề dài trục cơ sở, hai trục cơ sở, nó là 2,60 m thưa anh em. Bề rộng trục cơ sở, bề dài trục cơ sở này là 2,60 m. Thưa anh em, là cái kích thước đó là kích thước rất quan trọng để anh em biết là cái độ chiều máy khi mà chúng ta nâng hạ những cái nông cụ, những cái vật nặng nó như thế nào, hoặc là chúng ta có thể quay côn nó ra làm sao. Và cái bán kính quay vòng nếu như mà chúng ta đạp thắng đó là 3,1 m. Và thưa anh em, bề rộng của cái phủ bì của cái lốp này thì nó sẽ thay đổi được nhiều, nhưng mà tối thiểu nó là 1,9 m. Thưa anh em, tối thiểu là 1,9 m. Còn nếu như chúng ta muốn nhỏ hơn nữa thì có thể chỉnh về đến cái kích thước là 1,86 m, đó là nhỏ nhất. Còn bình thường như thế này nó đang là 1,9 m. Bề rộng phủ bì từ mép lốp bên này sang mép lốp bên này là 1,9 m thưa anh em. Và cái khoảng sáng gầm, anh em thấy khoảng sáng gầm đó là 410 mm, tức là 41 phân. Đây, khoảng sáng gầm là 41 phân thưa anh em. Rồi trọng lượng của chiếc máy kéo 5065E này, trọng lượng của chiếc máy kéo 5065E có cái trọng lượng là 2 tấn 425 kg, 2 tấn 425 kg thưa anh em. Với một chiếc máy kéo có cái kích thước lốp, có các cái thiết kế xương cơ khí nó rất là dày và đầy đặn như thế này, với một cái kích thước là với cái trọng lượng là 2 tấn 425 kg thưa anh em. Và ở đây mời anh em đi xem một vòng xung quanh máy và các cái kết cấu cơ khí cụ thể để anh em có thể ngắm được. Đây, mình sẽ đưa các cái máy quay sát lại cái khung gầm và đưa theo chiều ngang để cho anh em xem. Đấy, đó là cái cầu số. Và đến phần cầu số mình sẽ cung cấp cho anh em thêm các cái dữ liệu là tốc độ, rồi kết cấu bên trong nó có các cái tính năng như thế nào cụ thể. Đây ạ, xin mời anh em đi vòng quanh máy một vòng này. Và thưa anh em hãy nhìn vào cái phần lốp này. Nhìn vào phần lốp này, đây là cái đối trọng của cái lốp. Và cái phần
tang chống này, cái phần la răng này hoàn toàn có thể đổi ra đổi vào, rồi quay ra quay vào để phù hợp với cái bề rộng của lốp, và đổi ra đổi vào được mỗi bên là 5 phân, là cộng lên là được 10 phân thôi anh em. Ngoài ra có thể lật ngược được cái la răng này, lật ngược được cái la răng này ngược lại thì cái bề rộng của lốp nó sẽ rất là rộng, để cho anh em có thể thuận tiện trong cái việc là đi làm một cái khu vực đồi núi dốc, để cái bề rộng của cái phủ bì của cái máy nó rộng hơn, để đỡ trùng chiềng và đỡ nguy hiểm khi chúng ta đi ở cái độ dốc cao thôi anh em. Và anh em nhìn cái hệ thống kết cấu cơ khí, đây là hệ thống kết cấu cơ khí liền tức là sao, là cái động cơ này anh em nhìn cái phần thịt của động cơ, phần thịt của động cơ, cái khung xương gân cốt động cơ này là của nguyên động cơ nhé, nó không nằm trên một cái tấm sắt. Bình thường các cái dòng máy khác sẽ nằm trên một cái tấm sắt, thế nhưng cái này nó toàn bộ cái hệ thống cơ khí, cái phần đúc nguyên khối này nó là các cái đối trọng luôn này thưa anh em. Cái này là cái quả nặng phía trước luôn, và kết nối với phần động cơ, và động cơ kết nối trực tiếp với phần hộp số bằng chính những cái khung xương của chính cái phần đúc liền khối của nó. Chính vì thế cái động cơ này nó có một cái độ đầm rất là cao. Cái động cơ khi mà có những cái hệ thống đúc thép liền khối ấy, và nó tạo thành một cái khung xương để chịu lực cho toàn bộ cái máy. Đây anh em thấy không ạ? Thì nó có một cái độ đầm rất là lớn. Và tiếp theo mình sẽ đi đến phần thứ hai, đó là phần động cơ thưa anh em. Phần động cơ đó, đây là động cơ 3 máy, và có cái xi lanh, đường kính xi lanh là 106,5 mm, với cái hành trình lên xuống là 110 mm thưa anh em. Và dung tích xi lanh là 2,9 lít. Động cơ 3 máy làm mát bằng nước và tích hợp turbo tăng áp. Mình xem ở cái động cơ này ra đây. Đây ạ, động cơ 3 máy. Các anh em nhìn động cơ 3 máy, chúng ta nhìn này, 3 cái kim phun này, 1, 2, 3 cái kim phun này. Đó, 3 cái kim phun, và kim phun này là kim phun dầu trực tiếp thưa anh em. Kim phun dầu trực tiếp thì nó sẽ làm cho cái công suất nó tăng cao, cũng như là hiệu quả sử dụng nhiên liệu nó rất là cao, bởi vì nó phun trực tiếp vào đỉnh piston và nó đốt gần như tuyệt đối nhiên liệu, thì cái hiệu suất đốt nó rất là tốt. Suy ra nó sẽ dễ nổ là 1, thứ hai là nó tăng công suất là 2, và thứ ba là nó tiết kiệm nhiên liệu. Và thưa anh em, tích hợp turbo tăng áp. Đây, turbo tăng áp đây là phần turbo tăng áp thôi anh em. Đây, cái tay của mình này. Đây, anh em có thể quay sang đây để xem cái turbo tăng áp được rõ hơn. Đây, đó là tích hợp turbo tăng áp. Và cái công suất của cái động cơ này, nói về công suất chúng ta đã biết rồi, công suất nó sẽ được đo bằng các cái hệ thống mã lực của nước Mỹ hoặc của châu Âu hoặc là của Nhật Bản. Công suất đầu ra của nó là 65 mã lực, nhưng cái mô men xoắn của động cơ thưa anh em, mô men xoắn của động cơ nó lên đến 256 Newton. Động cơ này, máy kéo 5065E này có cái mô men xoắn là 256 Newton mét. Thưa anh em, là khi chúng ta tìm một cái máy kéo hoặc là một cái xe tải hoặc một cái xe container, thì việc đầu tiên chúng ta nghĩ đến đó là mô men xoắn, sau đó chúng ta nghĩ đến công suất, và sau đó chúng ta cũng nghĩ đến các thông tin khác. Và mình nói lại một lần nữa là đối với cái máy kéo này, nó có cái mô men xoắn là 256 Newton mét, một cái sức kéo rất là cao. Nó thể hiện cái sức bật của máy khi mà chúng ta vượt lầy hoặc là kéo những cái nông cụ nặng, cày những cái cày lớn, cày sâu, thì đó là cái hiệu quả của cái máy kéo máy cày. Mua máy kéo máy cày về để nâng, để kéo cày, chứ không phải là chạy nhanh với cái tốc độ cao, với cái tốc độ như xe ô tô thưa anh em. Thưa anh em, xi lanh rời ở trên động cơ của máy kéo 5065E, và xi lanh rời nó sẽ giảm rất là nhiều các cái chi phí thay thế nòng xi lanh khi mà chúng ta dùng được một cái thời gian rất là lâu, hoặc vô tình chúng ta làm hỏng cái động cơ của nó, thì cái chi phí bảo dưỡng của nó cũng sẽ rất là thấp. Và ngoài ra nó rất bền ở chỗ là chính vì rời nên là cái hiệu quả làm mát của nó rất là cao ở xung quanh cái xi lanh, bởi vì nước nó sẽ ngập vào cái xi lanh được tốt hơn. Ngoài ra có một điều đặc biệt nữa, anh em hãy xem cái video này, anh em sẽ thấy ở cái dưới đáy của piston, đáy
máy của xi lanh nó được phun nhớt ngược lên để làm mát cái phần trong của piston và xi lanh. Phun nhớt chủ động nhé thưa anh em, phun nhớt chủ động ấy thì nó sẽ làm mát, rồi nó làm bôi trơn được hiệu quả, cái khả năng bôi trơn của cái nhớt bôi trơn ở trong động cơ nó sẽ được rất là cao, và ngoài ra nó làm mát cái hệ thống bên trong của xi lanh piston của động cơ rất là tốt. Và đó là những cái tính năng rất là hay trên cái động cơ, giúp cho cái động cơ của nó chạy bền bỉ theo thời gian. Chỉ số tiêu hao nhiên liệu của nó đây ạ, chỉ số tiêu hao nhiên liệu của cái máy này thưa anh em đây 285 hoặc là 285 gram trên kW, tương ứng với 209,6 thôi nhá thưa anh em, 209,6 gram trên HP trên giờ thưa anh em, gram trên HP giờ, tức là chỉ tiêu hao nhiên liệu có 209,6 gram trên một sức ngựa trên 1 giờ thưa anh em. Cái điều này mày giải thích thêm cho anh em để anh em hiểu cái chỉ số tiêu hao của nó là 209,6 là thế nào. Thưa anh em là cái khối lượng riêng của cái dầu diesel ấy, thì nó đâu khoảng 0,85. Chính vì thế chúng ta nếu như chúng ta đi cày, chúng ta ga một nửa ga thì một nửa công suất thôi. Ví dụ như đây là 65 mã lực, nếu như mà chia đôi ga một nửa ga khi chúng ta đi cày nhé, chúng ta đi cày thì chúng ta chỉ ga một nửa hoặc ga 1/3 thôi, thì đâu đó tụi mày cứ cho là 30 HP thì nhân với 209,6, xong nó nhân với 0,85 thì chúng ta sẽ được số lít trên 1 giờ. Và cái chỉ số tiêu hao nhiên liệu này thưa anh em, nếu anh em mà đọc kỹ tất cả các loại máy thì chúng ta sẽ thấy cái chỉ số tiêu hao nhiên liệu này gọi là chỉ số thấp, tức là nó tiêu tốn ít nhiên liệu, nhưng mà với một cái máy công suất lớn thì chắc chắn chúng ta khi mà chúng ta đi làm, chúng ta càng tiêu hao nhiên liệu nhiều thì cái năng suất của chúng ta càng cao, đúng không ạ? Chứ còn một cái máy mà mãi chả thấy được đổ dầu, mãi chả hết cái thùng dầu thì chắc chắn là chúng ta làm nó không hiệu quả. Và đâu đó tính một cách trung bình thì đối với cái động cơ này chỉ mất khoảng 12 đến 15% tổng cái doanh thu của chúng ta khi mà chúng ta thực hiện cày kéo hoặc xới trên một cái đơn vị diện tích, tổng 12 đến 15% thôi. Tốc độ vòng quay là 2.400 vòng trên phút và đạt mô men xoắn tối đa ở tốc độ là 1.600 vòng trên phút là 256 Nm. Và thứ tự nổ đó là nổ 1, 2, 3 máy. Tính từ cái trục quạt đầu tiên là máy số 1, nó sẽ nổ theo thứ tự là 1, 2, 3, tức là máy số 1 nổ, xong đến máy số 2 đến máy số 3 sẽ nổ. Và 3 máy thì nó có cái độ cân đối, tự cân đối nhé, tự triệt tiêu các cái lực rung giật của máy, nên là không cần bên trong của máy không cần phải có những cái trục cân bằng thưa anh em. Thưa anh em, tỷ số nén đó là 18.7 trên 1. Nén 18.7 trên 1 để nó tạo ra cái công suất và tạo ra cái mô men xoắn rất là cao. Đó là khái quát chung về động cơ của máy 5065E, động cơ dầu diesel và có cái mô men xoắn là 256 Nm với cái công suất là 65 mã lực. Và thưa anh em, khi một cái động cơ nó được kết cấu như vậy thì chúng ta sẽ phải nghĩ ngay đến các cái tích hợp trên nó. Các cái tích hợp trên nó ở đây có một điều mà anh em cần phải biết là tiêu hao công suất ở các cái thiết bị tích hợp. Thiết bị tích hợp ở đây thưa anh em có biết nó là cái gì? Nó luôn luôn đeo đẳng cái động cơ. Có hai thứ đeo đẳng cái động cơ, một đó là máy phát điện, hai đó là bơm thủy lực. Và xin mời anh em xem cái bơm thủy lực của cái máy kéo 5065E. Bơm thủy lực có cái lưu lượng bơm khá là lớn, đó là 43,1 thưa anh em. Bơm thủy lực có cái lưu lượng là 43,1, đấy là mình cái bơm này nhé, mình cái bơm nâng hạ nhé, mình cái bơm nâng hạ thủy lực là 43,1 lít trên phút. Còn cái bơm lái nó cũng có một cái lưu lượng rất là lớn luôn thưa anh em, đó là nó lên đến 28,7 lít trên phút. Hai cái bơm này nó tiêu hao mất của cái động cơ là 6,6 kW. 6,6 kW thì nó là tổng toàn bộ của cả cái động cơ nó đeo bám trên đây anh em. Và cuối cùng cái máy này khi cái thông số 65 mã lực nó đã trừ đi các cái hiệu suất như vậy,
các cái máy phát, máy bơm như vậy. Và chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ ba, đó là hệ thống thủy lực thưa anh em. Hệ thống thủy lực thì Mạnh vừa nói về bơm. Vậy thì tại sao nó lại có cái bơm với cái công suất lái, cái bơm lái này nó chỉ phục vụ lái thôi mà nó có cái công suất rất là cao và có cái lưu lượng rất là lớn. Thưa anh em, theo như các cái thiết kế máy của các dòng máy khác ấy, thì cái bơm lái nó rất là nhỏ, nhưng mà đối với dòng máy John Deere thì đặc biệt là một cái độc quyền là bơm lái với cái lưu lượng lớn. Lưu lượng lớn thì nó dòng nhớt nó nhanh thì lái nó sẽ nhanh. Đây ạ, đây là xi lanh lái này, xi lanh lái được bố trí nguyên toàn bộ ở phía sau của cái cầu trước. Đấy, phía sau của cái cầu trước và lái hai chiều luôn. Đây, phía sau cầu trước anh em nhìn thấy không? Đó, xi lanh lái được bố trí phía sau cầu trước và nó nằm ở phía trên, nằm ở phía trên khá là cao so với cái cầu thưa anh em. Đấy, khá là cao so với cái cầu. Chính vì thế khi mà chúng ta đi những cái vùng mà nó có gốc cây này, có các cái chướng ngại vật rồi gồ ghề thì nó khá là an toàn cho cái hệ thống xi lanh lái thưa anh em. Đó là cái phần bơm lái. Vậy thì cái phần bơm nâng hạ thủy lực thưa anh em, xin mời anh em ra phía sau. Nâng hạ thủy lực đạt đến cái trọng lượng nâng là 1 tấn 8. Thưa anh em, 1.800 kg ở cái tay kiếm này, tay kiếm nâng hạ là 1.800 kg ngay ở cái điểm này, 1.800 kg khi mà chúng ta nâng lên. Vậy thì ngay tại cái điểm nâng nó sẽ nâng được một cái nông cụ hoặc một cái gì đó nặng đến 1 tấn 8 và nó có tất cả các cái thanh gen điều chỉnh ở hai bên luôn, thanh gen ở bên trái và thanh gen ở bên phải điều chỉnh một phía. Thưa anh em, đó là cái phần nói chung và cái kết cấu của cái hệ thống móc 3 điểm thủy lực này nó là loại kết cấu loại 2. Kết cấu loại 2 thưa anh em, để anh em biết rằng các cái nông cụ phù hợp của nó, cái lỗ chốt, cái khoảng cách nó là bao nhiêu. Và kết cấu loại 2 thì thường sẽ có những cái chốt và những cái bạc đi cùng để có thể lắp được cả những cái nông cụ có cái kích thước móc 3 điểm loại 1. Đó rất là hay thưa anh em. Loại 2 thì nó to hơn loại 1 nhé. Và ở đây có thêm 2 cổng chờ thủy lực. Đây là một điều mà nó mang một cái, Mạnh đánh giá nó mang một cái điểm cộng rất là hay. Cổng chờ kết nối nhanh của hệ thống thủy lực. Đi ra này, đi ra đây. Đó, đi vào đây. Đi ra đi vào. Đó. Và thưa anh em, cái cổng chờ thủy lực này thì nó đã được tích hợp luôn cả cái tay điều khiển, tích hợp cả cái tay điều khiển để chúng ta không cần phải lắp thêm một cái gì mà chỉ lắp dây tiêu và xi lanh vào thôi. Cái tay điều khiển này, đây là cái tay điều khiển này, lên xuống lên xuống lên xuống lên xuống. Và tiếp tục ở đây thưa anh em, ở đây là phần tay nâng hạ thủy lực. Tay nâng hạ thủy lực có 2 tay, mà ở một video mình đã nói cái cách sử dụng cái điều khiển lực kéo bằng thủy lực này thưa anh em. Đây, 2 cái tay này để điều khiển lực kéo hỗn hợp để chúng ta có thể hoàn toàn cày xới ở những cái dụng mà gồ ghề lên xuống, rồi đất khô đất cứng nó liên tục, hoặc là những cái sống trâu nó lên xuống này thì tự động cái dàn thủy lực này nó sẽ tự nâng lên hoặc hạ xuống tùy theo cái việc của cái cày, để cái cày nó không đụng quá sâu và nó luôn luôn ổn định cái chiều sâu, cũng như là nó chống trượt cái bánh này. Khi mà nó nặng thì nó nhấc cái cày lên một chút, cái cày nó bám đất thì cái bánh nó sẽ hít xuống và nó sẽ đủ lực để nó thoát cái kéo, nó thoát tại cái kéo cày đi. Thì đó là một cái kết hợp rất là chuẩn, rất là xịn ở những cái máy John Deere nói chung. Và đây ạ, đây thưa anh em, đây là cái hệ thống cảm biến lực kéo hoàn toàn bằng cơ, hoàn toàn bằng cơ thưa anh em. Đây có cái trục xoắn đây, trục xoắn, trục phản hồi đây. Đây là trục phản hồi của cái cảm biến lực kéo, và đây là cái thanh phản hồi thưa anh em. Đây là phanh phản hồi để mở van đóng van tự động. Khi mà cái tăng đơ ở giữa thưa anh em, cái tăng đơ ở giữa là cái này. Cái tăng đơ ở giữa này khi mà chúng ta cày kéo hoặc xới đi ở các cái đất khác nhau, các cái môi trường khác nhau, gồ ghề khác nhau, thì cái tăng đơ ở giữa này nó sẽ thúc vào cái hệ thống móc 3 điểm này, hệ thống 3 điểm chốt này, và nó sẽ cảm biến được cái lực kéo cày bằng cơ nhé thưa anh em. Và nếu như mà chúng ta ở các cái dòng máy khác mà muốn có cái này thì thay toàn bộ luôn cả cái hộp rùa và toàn bộ hệ thống van thì hết rất là nhiều tiền thưa anh em, để mới có thể lắp lên được cái máy cho các cái dòng máy khác. Và đó sơ đó là hệ thống thủy lực. Và còn một điều rất là đặc biệt nữa
ở cái hệ thống thủy lực thưa anh em, đó là toàn bộ hệ thống nhớt hồi của hệ thống bơm lái là được hồi về để bôi trơn cái hộp số. Đây nó hồi về để nó bôi trơn hộp số. Và thưa anh em có thể nhìn những cái bơm thủy lực ở phía này. Đây, xin mời anh em đi sang. Chúng ta sẽ nhìn thấy những cái bơm thủy lực và những cái đường hồi. Tại sao cái bơm thủy lực lái nó lại lớn như vậy? Nó cũng là một lý do. Bơm thủy lực lái nó lớn như vậy cũng là một lý do. Và đây ạ, các cái đường hồi này, anh em thấy nó cắm vào hộp số đây. Đây anh em thấy nó cắm vào hộp số không ạ? Đó. Đây là cắm vào hộp số. Cắm vào hộp số đây làm gì? Để trong hộp số nó sẽ thông với các cái trục ở trong hộp số và bôi trơn chủ động. Bôi trơn chủ động và bôi trơn cả cái phần đây ạ. Đây. Bôi trơn cả cái phần trục phía sau đây. Cả cái phần trục phía sau đây. Cái phần bánh răng hành tinh của cầu sau. Đó, cả hai bên luôn. Và thưa anh em, tại sao các cái hãng máy khác họ không làm được cái câu chuyện là bôi trơn hộp số bằng chính cái dòng nhớt thủy lực của hệ thống lái? Bởi vì đây là một cái thiết kế độc quyền. Mỗi hãng máy thì có một cái sự độc quyền khi mà người ta nghiên cứu ra để người ta bảo vệ cái sự hay ho, cũng như là người ta tạo nên cái điểm khác biệt để cho cái người dùng máy người ta được hưởng thụ những cái tính năng rất là đặc biệt cũng như là độ bền cao. Thì người ta đã thiết kế ra cái bôi trơn bằng chính những cái dòng dầu thủy lực và bôi trơn trực tiếp vào trong thân của hộp số, trong thân của trục luôn. Để làm gì thưa anh em? Để khi mà chúng ta đi tiến lên trên đồi cao nghiêng, lên trên đồi cao nghiêng thì anh em biết rằng cái máy nó sẽ vững lên và những cái bánh răng phía trước nó không được bôi trơn, thì nó sẽ rất là nhanh mòn và nhanh hỏng. Nếu như máy nó đi xuống thì đường sau nó sẽ bị vững vào những cái bánh răng ở phía sau nó không được bôi trơn tốt, không được, cái hiệu suất bôi trơn nó rất là kém, nên là nó sẽ rất dễ làm hỏng và làm già cái bánh răng khi mà chúng ta đi quá nhiều ở việc lên bờ xuống bờ hoặc ở những cái đồi dốc. Đó là một cái ưu việt cũng như là một cái điểm cộng của các cái máy kéo John Deere. Tất cả các cái máy John Deere đều được thiết kế như vậy. Chính vì thế nên là nó mới tạo ra một cái máy có một cái chất lượng rất là tốt. Nó luôn luôn đứng số 1 thế giới bởi những cái thiết kế như vậy. Mình cho rằng đánh giá những cái thiết kế thông minh nó sẽ tạo ra những cái máy, những cái cơ cấu có cái chất lượng cao. Đó là phần hệ thống thủy lực. Giới thiệu sơ qua cho anh em biết về cái hệ thống thủy lực là như vậy. Và thưa anh em, nói về thủy lực thì anh em hãy nhớ rằng cái dung tích thủy lực của toàn bộ hộp số thủy lực là 39 lít thưa anh em. Một cái máy to như thế này thưa anh em, một cái máy to 65, nhìn hộp số này rất là to. Hộp số to nó liên quan đến nhìn hệ thống cầu này, rồi hệ thống bánh xe, nó to thế này mà có 39 lít thôi. 39 lít nhớt thủy lực cộng với 4,5 lít ở cầu trước thưa anh em. Vậy thì một cái con số để chúng ta phải chi tiền ra, chúng ta bảo dưỡng mỗi khi đến kỳ bảo dưỡng, đúng không ạ? Máy nào thì cũng phải bảo dưỡng định kỳ, máy nào thì cũng phải chạy, cũng phải đến thời gian phải thay dầu, thay nhớt, thay lọc. Nhưng mà cái nhớt thủy lực mất ít thì cái tiền của chúng ta nó sẽ tiết kiệm. Và thưa anh em, một cái nữa là 800 giờ chúng ta cũng thay một lần. Vậy thì chuyện gì xảy ra? Các cái dòng máy khác thay 2 lần, tức là 400 giờ một lần, 2 lần mà lại còn nhiều hơn, rồi mới bằng cái này thay cũng một lần duy nhất, và một lần duy nhất là còn ít dầu nhất hơn. Và thưa anh em, cái lọc thủy lực ở bên thế này đây, nó rất là bự. Đây là phần lọc thủy lực của nó. Đây, cái lọc thủy lực này to chưa? Đấy, quay xuống dưới gầm cho anh em thấy. Lọc thủy lực to rồi, lớn rồi, để nó đảm bảo cái lưu lượng và cái thời gian hoạt động của nó được lâu hơn, nó được yên tâm an toàn hơn cho anh em. Ngoài ra bên trong của hộp số trước khi vào lọc nha, nó còn một cái lọc lưới. Một cái lọc lưới đó anh em hoàn toàn có thể tháo ra làm sạch một cách rất là đơn giản bằng cái mặt vách, rút ra cái làm sạch thôi, không cần phải tháo số gì cả. Khi mà chúng ta bảo dưỡng 800 giờ hoặc 1000 giờ thì chúng ta sẽ làm vệ sinh cái lọc. Đó là cũng là một cái mà Mạnh đánh giá rằng nó bảo vệ cái hệ thống thủy lực rất là tốt. Và
Thưa anh em, chúng ta đi đến phần thứ tư, đó là hệ thống điện. Hệ thống điện thì sử dụng bình ắc quy là 100Ah. Thưa anh em, đây, bình ắc quy 100Ah. Và công suất của máy phát, đây, bình ắc quy 100Ah. Đây, bằng nước nhé, bình ắc quy nước để cho anh em có thể dễ dàng bảo dưỡng. Và công suất của cái máy phát điện 43 ampere. Đây ạ, công suất máy phát, và máy phát được đặt trên cao hơn so với các dòng máy khác. Đây anh em thấy không ạ? Cao hơn. Quay xa ra một chút để chúng ta thấy cái máy phát cao hơn. Máy phát cao hơn thì sao? Thì nó sẽ ít bị ảnh hưởng bởi những cái ruộng hoặc là những cái môi trường nước, nó ít văng lên máy phát và nó bảo vệ được cái máy phát tốt hơn. Đó là cái hay khi mà chúng ta nhìn một cái máy, một cái hệ thống điện. Ngoài ra hệ thống bóng đèn tiêu chuẩn của John Deere có cái độ sáng, có cái công suất sáng rất là tốt, rất là sáng. Đó, hệ thống bóng đèn tiêu chuẩn của John Deere. Rồi hệ thống bóng đèn rồi còn thêm cái đầu báo sạc thôi nghe, đầu sạc đầu sạc của điện thoại. Đây ạ, đây chúng ta chỉ cần cắm cái tẩu sạc điện thoại vào đây, đó là chúng ta có thể sạc điện thoại này, có thể hút thuốc hoặc sạc điện thoại. Cái đèn cảnh báo thì đầy đủ, thưa anh em, đầy đủ. Và đặc biệt là có đồng hồ đo nhiệt để kiểm soát được nhiệt độ liên tục, đồng hồ đo dầu, đồng hồ đo nhiệt, rồi báo các cái tốc độ của PTO, báo nhớt, báo đóng cầu trước cầu sau, thưa anh em. Và một điều nữa, nó có tích hợp thêm cái hệ thống cổng điện chờ 7 chân, đây anh em, đây ạ, cổng điện chờ 7 chân để cho anh em có thể lấy nguồn ở đây này, nuôi một cái công việc khác, lấy nguồn đây nuôi một cái công việc khác, hoặc là lắp xin nhan. Các cái cổng điện trời nó đã được tích hợp vào cái công tắc rồi, chúng ta có thể lắp xin nhan cho móc kéo, cho các cái nông cụ mà cần thiết phải lắp thêm điện, hoặc là thêm một cái bóng đèn ở phía nông cụ thì rất là hay, hoặc là cấp điện cho một cái nông cụ mà cần phải điều khiển điện. Thì đó là cái người ta quan tâm đến cái người sử dụng. Thì khái quát sơ qua về hệ thống điện như vậy để cho anh em nắm rõ hơn hệ thống điện. Và xin mời anh em đến phần cuối cùng, mà một cái phần quan trọng nhất, đó là cầu số, cầu trước cầu sau nó như thế nào. Và con máy này có 9 số tiến và 3 số lùi, với cái tốc độ chậm nhất là 2,2 km/h và nhanh nhất là 32 km/h, thưa anh em. Và Mạnh sẽ di chuyển cho anh em thấy cái tốc độ của nó để anh em nhìn và nghe cái tiếng hú của cái máy nó như thế nào. Và sau đó Mạnh sẽ giới thiệu thêm kỹ cho anh em biết cầu trước được thiết kế như thế nào, số được thiết kế như thế nào, và cầu sau được thiết kế như thế nào. Xin mời anh em. Thưa anh em, các cái tay điều khiển số của nó rất là cao đấy, anh em thấy không? Thấy mình điều khiển cái số này, nó cảm giác nó rất là nhẹ nhàng. Đây ạ, 3 tầng. A là chậm này, B là vừa này, C là tầng chạy nhanh. Thưa anh em, khi mà chúng ta cần phanh tay ấy, rất là dễ thôi.
chúng ta gạt hết sang bên đây, ấn xuống cho sang, thế là xong. Đây là phanh tay. Đó, cái tay mình nó hơi bẩn nên là cái này nó bẩn mất rồi. Thế thì nhả sang, thế này là xong. Đây ạ, lùi số 1, số 2, số 3 rất là nhẹ nhàng. Đây ạ, anh em nhìn xa là sẽ thấy Mạnh chuyển số này. Đây ạ, khi mà chúng ta cần đi lùi, đạp côn lùi. Đó, tay bên này chuyển, tay bên trái chuyển số. Rồi, tiếp tục. Nếu như chúng ta muốn đi số 1, lộ vào đây, vào số 1, số 2, số 3. Và khi mà chúng ta cần phanh thì chúng ta chỉ cần sang hết, dẫm. Không phải là phanh này là phanh tay ở trong số luôn thưa anh em, phanh tay trong số luôn, đạp vào cái cần phanh ở trong số luôn. Nó rất là tiện lợi là chỗ đó. Và đây. Đó, rồi, tiếp tục. Cái gì? Cái này bẩn thôi. Cái này bẩn hết rồi nên là không thấy rõ đây thôi anh em. Và tiếp tục. Số của sới là có 2 số. 2 số sới. Tốc độ 540 vòng trên phút và tốc độ 760 vòng trên phút. Ở cái mức ga cao nhất là 2400 vòng. Và đây ạ, côn sới rời. Côn rời thưa anh em. Côn sới rời, tất cả đều là côn khô. Và đạp chân côn cũng là chân côn khô đây ạ. Đây, chân côn khô. Chân côn này nó có một cái cần khá là dài nên đạp nó rất là nhẹ. Đây, đạp nó không có nặng, không có lên gân lên cốt, rất là nhẹ. Cũng là côn khô. Hai cái côn này là 2 côn kép rời nhau. Côn sới khác, côn khô khác thưa anh em. Và số sới cũng có 2 số sới. Đây, có 2 số sới cho đây. Đây là 2 số sới này. Đây, 2 số sới đây. Đấy, số 540 và số 760 đây. Đó. Và đây là đóng cầu trước cầu sau. Cầu trước cầu sau thưa anh em. Cắt cầu trước, đóng cầu trước. Rồi, các cái cần số nó nằm ở các cái vị trí khá là thuận tiện để cho chúng ta có thể dễ thao tác, và mình rất là thích cái kiểu này. Có thể là Mạnh cũng hơi béo một tí nên là ngồi thế này nó thấy nó vừa với cái tay. Chắc là anh em cũng sẽ cảm nhận thấy một điều vừa như vậy. Đây nhá, Mạnh số cho anh em thấy nhá. Ví dụ chúng ta chọn tầng nhanh, tầng chậm đây. Ví dụ đây là tầng M, đây là tầng nhanh, đây là tầng chậm. Đó, số cho anh em, số lùi. Đó, số 1, 2, 3 và phanh này cho anh em này. Phanh. Đó, rất là đơn giản thôi. Nhả phanh sang số. Đó là cái bước tiến cũng như là anh em đã thấy Mạnh đi nhanh, đi chậm để cho anh em biết là cái tốc độ chậm nhất khi ga ở 2400 vòng trên phút nó là 2,2 km/h ở tầng A và số 1. Còn tốc độ nhanh nhất là 37 km/h. Xin lỗi anh em, tốc độ nhanh nhất là 32 km/h. Và tất cả các cái số này được thiết kế được chuyển số bởi các cái cổ trung gian, người ta gọi là column sheet, là cái cổ trung gian ở bánh răng, nên cái thao tác số nó được nhẹ nhàng hơn. Và thưa anh em, hệ thống cầu sau đây ạ. Hệ thống cầu sau được thiết kế là cầu thẳng và bánh răng hành tinh. Và như lúc nãy Mạnh có nói với anh em là có cái hệ thống bôi trơn cái hệ thống bánh răng hành tinh bằng bơm nhớt đây ạ. Hệ thống cầu sau là hệ thống cầu thẳng, trục thẳng và sử dụng bánh răng hành tinh. Và có một cái điều rất là đặc biệt ở trong cái thiết kế của bánh răng vành chậu và bánh răng quả dứa ở cái cầu sau này thưa anh em. Ngay cái chúng ta biết là cái bánh răng vành chậu thì nó rất là to, đây ạ, cái bánh răng vành chậu nó to. Chính vì cái bánh răng vành chậu nó nằm ở trong cái số và nó to nên là tốc độ quay của nó vùng nhớt, nó ma sát với nhớt ở trong hộp số rất là mạnh và nó vùng nhớt rất là mạnh. Và chính cái bánh răng đấy to nên là nó sinh ra ma sát rất là lớn. Và một cái điều mà Mạnh khi mà nghiên cứu các cái chi tiết ở trong số này mới thấy rằng cái máy John Deere này có một thứ rất là đặc biệt, đó là cái bầu máng để nó để nó bao cái bánh răng vành chậu to nhá. Để làm gì? Để nhớt nó không, đến khi mà bánh răng nó quay nhanh ấy, nhớt nó không cản cái bánh răng thì nó sẽ làm cho cái số sau khi mà chạy ấy, nó sẽ có cái nhiệt độ không nóng như các cái dòng máy khác, cái nhiệt độ nó mát hơn các cái dòng máy khác. Ở trong cái cầu số này nó làm cho cái cầu số nó được
bền hơn, nó được hay hơn. Và tiếp theo đó là cầu trước thưa anh em. Đây, hệ thống cầu trước cũng là hệ thống truyền động bánh răng hành tinh. Đây, biển truyền động bánh răng, truyền động giảm tốc bằng bánh răng hành tinh, và nó làm cho cái sức kéo của cái cầu trước, của cái bánh trước nó tăng lên, cũng như là độ bền tăng lên. Bánh răng hành tinh rồi, và nó được chuyển động bằng đây ạ, bằng trục các đăng bên trong. Đây, bằng trục các đăng bên trong, và bên trong cũng có cả phớt thôi. Đây, anh em nhìn thấy phớt không? Đây, phớt đây. Đó, phớt vào phớt ra cũng thế. Bằng trục các đăng để nó làm cho cái góc quay nó được cao hơn, và tăng cái độ bền cũng như tăng cái độ khỏe của toàn bộ cái hệ thống, toàn bộ hệ thống cầu trước. Và một điều đặc biệt ở đây nữa, đó là hệ thống chuyển động từ cầu sau sang cầu trước được ốp bằng, có một cái bảo vệ thôi anh em, có một cái tấm ống nhựa để bảo vệ nước tránh vào cầu khi mà chúng ta đi ở dòng nước. Đó là cái hệ thống của cái hộp số máy kéo John Deere 5065E, và còn rất là nhiều các cái thông tin chi tiết về cái máy này, và Mạnh sẽ quay rất là nhiều video để cho anh em có thể khám phá được bên trong của chiếc máy kéo John Deere 5065, để có thể ra quyết định khi mà chúng ta cần tìm hiểu để mua một cái máy mới. Và thưa anh em, cái máy này nó có một cái mức giá rất là hợp lý. Nếu anh em nào quan tâm, hãy gọi đến số điện thoại 0343 528 789, hoặc cần biết thêm các cái thông tin chi tiết cụ thể thì hãy truy cập website donvang.vn. Nhớ, nếu như anh em nào quan tâm thì hãy đến với showroom cánh đồng vàng John Deere, có địa chỉ tại ngã tư Thọ Sương, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, ngay đường Hoàng Hồ Chí Minh, ngay khu vực siêu thị AS Max. Và nếu như mà chúng ta chưa có cơ hội đi thì hãy liên hệ với số điện thoại mà nhắc lại một lần nữa 0343 528 789 để được biết thêm rất nhiều chi tiết và biết thêm các cái mức giá cũng như là các cái chương trình chế độ vay vốn hoặc là ưu đãi của cái máy này như thế nào. Chúc anh em tìm cho mình được một cái máy hợp lý cho cái công việc của mình và chạy ở ngoài đồng ruộng xuôi xoát, người khỏe, máy khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em vào các video tiếp theo.